mình có thể sáng tạo tỉ ha. Có bạn còn vẽ ra hình con pixel á, con rồng pixel á, nó giống con rồng á, cũng được Pixel luôn. là con gì? Con rồng pixel mà giống như trong cái phim con rồng gì mình đang đi á. Rồi Vậy xong rồi. rồi về tốt lắm rồi. Rồi cái chân cho thầy biết mình đã vẽ cái phần đầu ở đâu ha. Phần đầu ở đâu á hả? Cho thầy xem code của phần đầu. Con rồng này không có tóc. Ủa, cái rồng thầy yêu cầu có tóc mà. Mà con Không chứ rồng mà thầy, có tóc thì cũng lạc đó thầy. không thầy nó không, thầy nói nhìn nó vui thôi chứ có gì đó. Rồi phần đầu đâu ha. Phần đầu đây. Rồi mình phải tiến hành chú thích cho nó nha. Code của mình chỉ phải có chú thích các bộ phận ở đâu. Chú thích thì dòng chú thích thì sẽ bắt đầu bằng dấu thăng ha. Thăng là sao? Ý là mình sẽ viết dấu thăng để mình viết một câu chú thích cho cái code của mình, miêu tả lại code đó với cái phần nào, vẽ cái phần nào của cái con rồng. Thế thôi để em làm cách đơn giản nhất. Mình chú thích kiểu gì thầy? Mình bắt đầu cái mình để dấu thăng ở phía đầu cho nó không có chạy, nó chương trình nó sẽ hiểu là cái chú thích nó không có thực hiện. Đây, dấu thăng là dấu nào thầy? Rồi thầy lấy cái bút này, ví dụ như thầy viết là hết đó, thì dụ như thầy viết là hết đi thế này thì chương trình nó sẽ biết mình là chú thích chứ không phải là code. Hết hả? Ví dụ thế. Rồi bây giờ em xác định cho thầy, em chú thích cho những cái đoạn code trong chú thích code của em là chỗ nào vẽ cái nào ha, đầy đủ. Hết. Rồi mấy bộ phận khác luôn. Body. Ủa gai ghi kiểu gì thầy? Spy ha, spy ha. Thì spy như thế này.